Là thông tin liên quan đến vụ nổ súng nhắm vào cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vào sáng nay theo giờ Việt Nam. Vụ việc xảy ra khi ông Trump đang tham gia sự kiện vận động tranh cử tại bang Pennsylvania. Một viên đạn đã sượt qua tay ông và một người thiệt mạng, một người khác thì bị thương nặng. Đây là sự kiện gây chấn động nước Mỹ và dư luận quốc tế. 18 giờ 15 phút chiều ngày 13 tháng 7 theo giờ địa phương, ít nhất 8 tiếng súng vang lên giữa lúc cựu Tổng thống Donald Trump phát biểu tại cuộc vận động tranh cử ở Butler, bang Pennsylvania. Ông Trump sụp xuống trong tiếng la hét và hỗn loạn ở hiện trường. Đám đông phía sau ông hoảng sợ bật dậy, một số người nằm rạp xuống trong lúc lực lượng mật vụ lao lên sân khấu che chắn cho ông. Ông Trump được nhìn thấy đưa tay lên ôm tay phải, khuôn mặt nhanh chóng lộ rõ vết máu. Các nhân viên mật vụ đã tràn lên bục phát biểu, vây quanh ứng cử viên Đảng Cộng hòa và hộ tống ông ra khỏi sân khấu, trong khi ông Trump giơ nắm đấm về phía đám đông. Một khán giả trên khán đài thiệt mạng vì trúng đạn, một người khác bị thương nặng, tay súng tình nghi đã bị bắn hạ. Khi những tiếng súng đầu tiên vang lên, có nhiều người xung quanh tôi, và kể cả tôi, nghĩ rằng đây là pháo hoa, rằng đó không phải là một vụ nổ súng thực sự. Nhưng khi tiếp tục có những tiếng súng khác, mọi người đều gần như nhanh chóng ngã xuống sàn, bao gồm cả cựu tổng thống. Ông Donald Trump may mắn chỉ bị một viên đạn xuyên qua phần trên của tay phải. Ông đã viết trên mạng xã hội Truth Social ngay sau vụ việc. Tôi bị bắn một viên đạn xuyên qua phần trên tai của mình. Tôi biết ngay rằng có điều gì đó không ổn khi tôi nghe thấy một tiếng rít và tiếng súng. Ngay lập tức cảm thấy viên đạn xé toạc ra, máu chảy nhiều nên tôi nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Ông Trump cũng gửi lời chia buồn sau khi có một người thiệt mạng và một người bị thương nặng khi dự sự kiện vận động tranh cử của ông, cho rằng thật không thể tin được một hành động như vậy lại có thể diễn ra ở nước Mỹ. Cục điều tra liên bang Mỹ FBI xác nhận nghi phạm trong vụ nổ súng nhằm vào cựu Tổng thống Donald Trump là Thomas Matthew Brooks, 20 tuổi, đối tượng sống ở Bethel Park, bang Pennsylvania. Hiện vẫn chưa rõ động cơ của Matthew Brooks khi tiến hành vụ nổ súng. FBI cho biết lực lượng này coi vụ bắn cựu Tổng thống Trump là hành vi ám sát, thêm rằng không còn mối đe dọa nào đang diễn ra. Tối nay, chúng ta đã chứng kiến một nỗ lực ám sát cựu Tổng thống Donald Trump. Cảnh sát đang làm việc tại hiện trường để điều tra vụ việc. Ngay sau vụ việc, nhiều chính trị gia của cả Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa đều phẫn nộ trước vụ tấn công bạo lực. Tổng thống Mỹ Joe Biden, đối thủ của ông Donald Trump trong cuộc bầu cử sắp tới, đã có cuộc trò chuyện hỏi thăm sức khỏe với ông Trump qua điện thoại và tổ chức họp báo khẩn. Ở Mỹ không có chỗ cho loại bạo lực này. Đó là một trong những lý do tại sao chúng ta phải đoàn kết đất nước này. Chúng ta không thể cho phép điều này xảy ra. Chúng ta không thể tha thứ cho điều này. Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris chia sẻ trên mạng xã hội X với lời kêu gọi lên án hành động bạo lực này. Cùng quan điểm, Chủ tịch Hạ viện Mike Johnson khẳng định vụ việc cần bị lên án một cách mạnh mẽ. Nhiều chính trị gia khác như cựu Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi, bà Nikki Haley, cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, cho rằng vụ việc đã khiến mọi người Mỹ yêu tự do phải kinh hoàng, khẳng định bạo lực chính trị dưới bất kỳ hình thức nào đều không có chỗ đứng trong xã hội Mỹ. Vụ tấn công bạo lực nhằm vào cựu Tổng thống Donald Trump đang khiến người dân Mỹ lo lắng về vấn đề an ninh tại các sự kiện công cộng, về những bất đồng xã hội, đặc biệt khi cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ sắp diễn ra. Tôi không muốn có bất kỳ tổn hại nào đối với bất kỳ chính trị gia nào, bất kể họ đại diện cho đảng nào. Có thể các quan điểm chính trị gây tranh cãi đã khiến ai đó dẫn đến hành động nhắm vào mạng sống của một ứng cử viên. Dù là gì đi nữa thì điều đó cũng thật kinh khủng. Tôi nghĩ những gì đang xảy ra là dấu hiệu cho thấy đất nước của chúng ta hiện đang bị rạn nứt. Có sự khác biệt về quan điểm chính trị là điều bình thường, nhưng nhiều người đã có những hành động và phản ứng cực đoan. Điều đó thật tiêu cực. Nhiều người dân Mỹ đã kêu gọi nước Mỹ đoàn kết sau vụ việc. Các lực lượng chức năng hiện vẫn đang tiếp tục điều tra để xác định mục đích của cuộc tấn công và liệu tay súng có còn đồng phạm khác hay không, và quá trình điều tra dự kiến sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày. Bất chấp nhiều nghị sĩ Dân Chủ công khai kêu gọi nhà lãnh đạo 81 tuổi từ bỏ cuộc đua do các vấn đề về tuổi tác và sức khỏe, ông Biden khẳng định đang mong đợi trở lại chiến dịch tranh cử trong tuần tới. Trong một cuộc trả lời phỏng vấn trên kênh truyền hình MSNBC, bà Jen O'Malley Dillon, người phụ trách chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Joe Biden, cũng cho biết ông Biden kiên định với mục tiêu ở lại Nhà Trắng trong nhiệm kỳ thứ hai, cho dù xuất hiện những áp lực ngày càng tăng trong Đảng Dân Chủ. Trước đó cùng ngày, truyền thông Mỹ dẫn lời đương kim Tổng thống Mỹ cho biết
Ông mong đợi sẽ trở lại đường đua của chiến dịch tranh cử vào tuần tới và sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống Mỹ vào tháng 11 năm nay.